Hello cả nhà nha. Hôm nay mình tiếp tục với cái series mukbang. Hôm nay thì mình sẽ mukbang một cái con gà ủ muối. Gà ủ muối này nãy mình có cắt ra sẵn tại vì nó dai á. Giờ thì mời cả nhà cùng thưởng thức với mình nha. Giờ thì mình sẽ sử dụng trước cái đùi đi. Đó. Nước chấm thì nước chấm người ta cho cái này là muối ớt đỏ. Hồi nãy mình có trộn thêm một miếng ớt nữa. Đây thì rau găm với dưa leo kèm theo. Vậy thì mời cả nhà nha. Đói bụng quá rồi. Cái da nó giòn á. Gà muối thì mặn mặn, nước chấm thì cay với nước hành nữa, quá thích, gọi là quá ngon luôn. Ừ. Nó da dữ thằng luôn. Nay thì mình đầu tư thêm được một lon nước ngọt nữa nha, hếtទឹកđá trong bữa rồi nha. Gà uống muối là phải uống Bixi nữa mới ngon. Nó da á, bẻ không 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 đứt luôn. Để mình bẻ khúc này ra cho nó dễ ăn nha, nó hơi dai á. Ui, nguyên cái tảng thịt chà lá luôn. Nó vừa dai mà nó vừa giòn nữa. Nó tạo cho cảm giác mình ăn không bị ngán. Giờ thì mời mọi người
Rồi cả nhà tiếp một cái cánh nha. Ngon quá. Đang đói bụng nó ăn vô nó ngon. Cả nhà có nghe tiếng nó giòn không? Mà nó cắn vô là nghe sực sực luôn. Giờ thì mình sẽ khui một miếng bích xi mình uống nha. Đó. Uống vô một miếng bích xi nó đã thì thôi luôn á. Đây, cái miếng này mới là ngon nhất nè. Cái miếng gần chỗ đùi á. Nó vừa mềm mà nó có một tí mỡ, ăn nó béo mà nó dai. Béo rồi.
Thì, sau khi ăn xong là nó cảm giác bây giờ là nó rất no luôn á, để mình uống miếng nước. Quá quá đã. Thì, cảm ơn, cả nhà đã xem, hết clip của mình ngày hôm nay nha. Cả nhà cho mình xin một lượt, chia sẻ với một lượt, subscribe nha. Giờ thì bye bye cả nhà nha.